Chúc các bạn ngày mới thật vui vẻ. Hai chữ vui vẻ thể hiện tâm trạng của mỗi con người, thể hiện được tính cách, tinh thần và cuộc sống hiện tại của mỗi cá nhân. Chúc cho các bạn luôn luôn vui vẻ, luôn hãy mỉm cười thật tươi trong mỗi ngày bắt đầu và kết thúc.